Đây, công an tỉnh Hà Nam đây. Tài xế taxi chết trong quá trình bị công an triệu tập làm việc ở Hà Nam, hé lộ nguyên nhân. Gia đình can phạm Đặng Thành Tùng cho rằng cái chết của can phạm này bất thường, có uẩn khúc. Quá trình khám nghiệm ban đầu xác định can phạm Tùng chết do nguyên nhân bệnh lý, không có dấu vết tác động của ngoại lực. Công an tỉnh Hà Nam vừa phát đi thông tin về vụ việc can phạm tử vong trong quá trình tạm giam. Theo đó, Công an tỉnh Hà Nam cho biết, hồi 12 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11, can phạm Đặng Thanh Tùng có biểu hiện khó thở. Trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức đưa can phạm vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam để cấp cứu. Đến 13 giờ 15 phút cùng ngày, can phạm Tùng tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam. Trước đó, ngày 24 tháng 9 năm 2019, trại giam Công an tỉnh Hà Nam đã tiếp nhận trường hợp can phạm Đặng Thanh Tùng, sinh năm 1993 trú tại tổ 7, phường 2 Bà Trưng, thành phố Phủ Lý bị bắt về tội môi giới mại dâm và bị khởi tố theo điểm A, khoản 3, điều 328, Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, là tội phạm rất nghiêm trọng. Công an tỉnh Hà Nam cho biết, khi tiếp nhận can phạm Tùng, tổ y tế của trại giam đã tổ chức kiểm tra sức khỏe theo quy định. Ban đầu can phạm tự khai có tiền sử bị viêm gan B từ năm 2016, bệnh tăng huyết áp từ năm 2018. Người nhà can phạm Tùng cho rằng, cái chết của can phạm này có nhiều bất thường. Qua theo dõi thực tế của tổ y tế, từ khi vào trại, can phạm Tùng thường có diễn biến sức khỏe không ổn định, huyết áp thường xuyên tăng, giảm. Đến đêm ngày mùng 1 tháng 11 năm 2019, can phạm có kêu cấp cứu 2 lần. Tổ y tế trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam đã thăm khám, cấp phát thuốc cho can phạm. Sau khi uống thuốc thì tình trạng sức khỏe của can phạm trở lại ổn định. Ngay sau can phạm Tùng tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam, Công an tỉnh này đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của can phạm Tùng. Cùng với đó là trưng cầu cơ quan giám định pháp y của Bộ Công an khám nghiệm tử thi, xác định nguyên nhân tử vong. Qua quá trình khám nghiệm, ban đầu xác định can phạm Tùng chết do nguyên nhân bệnh lý, không có dấu vết tác động của ngoại lực. Sau khi cơ quan pháp y khám nghiệm tử thi, lực lượng công an đã phối hợp bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình về mai táng theo phong tục địa phương. Trước đó, chiều ngày 22 tháng 11, trao đổi với phóng viên, Đại tá Nguyễn Văn Trung, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam xác nhận vụ việc bị can Đặng Thanh Tùng, sinh năm 1993, trú tại tổ 10, phường 2 Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, tử vong trong quá trình tạm giam tại trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam vào ngày 21 tháng 11. Bị can Đặng Thanh Tùng bị tạm giam để điều tra tội môi giới mại dâm đối với người dưới 16 tuổi. Đại tá Trung nói và cho biết, ngay khi xảy ra vụ việc, ngày 21 tháng 11, cơ quan pháp y của Bộ Công an đã tiến hành khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong trong quá trình tạm giam. Gia đình bị can Đặng Thanh Tùng cho biết, ngày 21 tháng 11, gia đình anh Tùng nhận được thông tin anh Tùng đã tử vong trong thời gian bị tạm giam tại trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam. Khi gia đình đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam thì anh Tùng đã tử vong. Thời điểm ấy trên thi thể anh Tùng có nhiều vết bầm, thâm tím trên vùng ngực và một số bộ phận trên cơ thể. Theo gia đình bị can Tùng, anh Tùng là lái xe taxi. Khoảng 23 giờ ngày 21 tháng 9, anh Tùng có chở khách đi 10 phút sau đó quay về nhà. Đến 23 giờ 30 phút cùng ngày, anh Tùng bị cơ quan công an đưa đi và không quay về. Sau đó, gia đình nhận được thông báo về việc anh Tùng có liên quan đến vụ môi giới mại dâm. Trước khi bị bắt giữ, anh Tùng hoàn toàn khỏe mạnh. Được biết chiều ngày 22 tháng 11, gia đình đã làm đơn gửi các cơ quan chức năng đề nghị làm rõ nguyên nhân cái chết của can phạm Đặng Thanh Tùng. Fanpage Công luận TV sẽ thông tin thêm sau. Cảm ơn các bạn đã xem kênh và đừng quên đăng ký để theo dõi những video mới nhất trên kênh của chúng tôi.